Xin chào mọi người, chào mừng tất cả mọi người đến với kênh XT6 Podcast. Đây là tập đầu tiên trong series Lương Xuân Trường The Story. Trong series này thì mình sẽ chia sẻ chủ yếu về những trải nghiệm mà mình đã có trong hành trình phát triển sự nghiệp bóng đá và những bài học mà mình đã rút ra được. Series bao gồm 10 tập được phát trên YouTube và các nền tảng podcast trực tuyến vào 9 giờ tối thứ Tư hàng tuần. Hy vọng là chúng ta sẽ có những phút giây ý nghĩa cùng nhau. Còn bây giờ thì mời mọi người lắng nghe câu chuyện mình sẽ kể ngày hôm nay. Như ở tiêu đề của tập ngày hôm nay thì trong số đầu tiên này mình sẽ nói về chủ đề người chọn nghề hay nghề chọn người. Đây có lẽ là câu hỏi mà không chỉ riêng mình cảm thấy khó trả lời. Mình đã thích bóng đá, lựa chọn đi theo con đường này, hay với mình bóng đá là định mệnh? Nếu không phải bóng đá thì sẽ là ngành nghề gì? Nếu không phải bóng đá thì hiện tại mình là ai? Trước khi trả lời cho những câu hỏi đó thì mình xin giới thiệu với mọi người về cuốn sách mà mình rất yêu thích. Và cũng có thể đây là một trong những cuốn sách được nhiều bạn trẻ biết đến nhất tại Việt Nam. Đó là cuốn Nhà giả kim của tiểu thuyết gia nổi tiếng người Brazil, Paulo Coelho. Nhân vật chính trong tác phẩm đó là Santiago, một cậu bé chăn cừu. Từ nhỏ thì Santiago đã có ước mơ được đi đây đi đó, được khám phá khắp thế giới. Tuy nhiên thì bố mẹ lại mong cậu trở thành một linh mục để mang lại sự danh giá cho gia đình. Nhưng vì ước mơ, Santiago đã thuyết phục bố mẹ để cậu được làm một người chăn cừu, đi khắp đó đây để tìm ra kho tàng của bản thân. Chúng ta cũng giống như cậu bé Santiago đó vậy. Nhiệm vụ của chúng ta trên cuộc đời này đó là trải nghiệm, dám ước mơ để đi tìm kho tàng cho chính mình. Và với mình thì con đường dẫn đến kho tàng đó vẫn luôn tràn đầy hy vọng. Mình còn nhớ rất rõ thời thơ ấu của mình đã gắn liền với trái bóng tròn như thế nào. Trái bóng với mình là niềm yêu thích hơn tất cả những thứ khác. Có thể là do bố mình cũng rất thích bóng đá nên ông luôn đặt mình ở trong những không gian liên quan đến trái bóng. Ông thường đưa mình đến xem những trận đấu mà ông đá với những người bạn, mua đủ thể loại bóng từ bóng nhựa đến bóng da để hai bố con cùng chơi ở nhà. Mình còn nhớ mình cứ gặp đồ vật hình tròn nào là đều muốn dùng chân để đá. Quả bưởi, quả cam hay quả bóng len của mẹ cũng đều trở thành công cụ để phục vụ cho sở thích của mình. Mình vẫn còn vài bức ảnh cũ xuất hiện bên cạnh trái bóng từ khi mới chỉ 1-2 tuổi. Và cứ như thế mình dần lớn lên cùng với trái bóng. Bởi vậy nên hiện tại cũng rất khó để có thể trả lời là vì sao mình lại thích bóng đá. Có lẽ đó là sở thích tự nhiên, là năng khiếu nên mình cũng chẳng cần một lý do cụ thể nào. Một trong những kỷ niệm đầu đời mà mình nhớ nhất đó là đội bóng tiểu học của mình để thua ở trận chung kết cấp trường. Mình đã khóc cả ngày hôm đó vì tức. Đội của mình đã chơi rất hay. Khi tỷ số đang là 1-1 thì vào những giây cuối cùng của hiệp thứ 2, mình ghi một bàn thắng rất đẹp ấn định tỷ số 2-1. Tuy nhiên thì bàn thắng đã không được công nhận vì trọng tài đã thổi tiếng còi kết thúc trận đấu trước khi bóng bay vào lưới. Sau đó thì đội mình đã để thua trên chấm luân lưu. Hồi đó mình đang học lớp 4, mình cũng đã nắm được khá tốt những luật cơ bản trong bóng đá. Với tình huống đó thì dù thời gian thi đấu chính thức đã trôi qua, nhưng khi tình huống bóng đang diễn ra theo chiều hướng tấn công cho một trong hai đội thì trọng tài chỉ có thể thổi còi kết thúc trận đấu sau khi tình huống tấn công đó kết thúc. Đây mình còn tung ra cú sút trước cả khi trọng tài thổi còi. Nhưng không, trọng tài vẫn không công nhận bàn thắng và quyết định đó đã cướp đi chức vô địch của đội mình. Mình đã khóc tưởng chừng như không thể dừng lại được. Đồng đội và bạn bè đến động viên thì càng làm cho mình cảm thấy tiếc nuối vô cùng vì đã không thể mang về chức vô địch cho ngôi trường thân yêu của mình. Và như các bạn thấy thì ngay ở thời tiểu học mình đã được nếm trải sự nghiệt ngã trong bóng đá. Vài ngày sau khi giải đấu kết thúc, mình có nghe tin là các trọng tài đã đến gặp thầy phó hiệu trưởng để xin lỗi vì quyết định dẫn đến trận thua của trường mình. Nhưng dù sao thì cũng không thay đổi được gì. Tuy không vô địch nhưng tụi mình có được nhiều điều mà đến tiền cũng không mua được. Và không vì thế mà mình từ bỏ đam mê này. Thời tiểu học thì mình học khá đều các môn ở trường, danh hiệu học sinh xuất sắc luôn nằm trong tầm tay. Tuy nhiên thì mình chẳng bao giờ cảm thấy tự tin vào việc học của mình vì mình không thấy quá hứng thú với việc học. Sau này có thêm môn tiếng Anh thì mình thấy thích hơn, còn lại thì cũng không đặt quyết tâm cao vào việc học cho lắm.
Mình thấy tự tin là chính mình nhất khi được chơi bóng. Mình cảm thấy mình thực sự là người có quyền lực trong tay khi còn thời tiểu học. Khả năng chơi bóng có thể nói là vượt trội so với các bạn đồng trang lứa, giúp mình dễ dàng được làm đội trưởng đội bóng của trường. Không những vậy, mình còn có thể chơi bóng sòng phẳng với các anh lớn ở gần nhà. Trong làng mình thì chiều nào mọi người cũng chia hai đội ra để đá gôn tôm. Đội ghi bàn sẽ được xếp hàng để đội thua chui qua hai chân. Mình là cậu bé trẻ tuổi nhất được ưu tiên tham gia những trận derby căng thẳng đó. Trong bóng đá thì mỗi người có những điểm mạnh và sở trường riêng của mình để gây ấn tượng với bạn bè xung quanh. Càng có nhiều điểm mạnh thì bạn sẽ càng được tôn trọng. Với mình thì khả năng quan sát, chuyền bóng chính xác, đi bóng hay dứt điểm cầu môn là những điểm mạnh nhất của mình khi còn nhỏ. Nhờ có những điểm mạnh vượt trội đó, khi mới chỉ 8 tuổi, mình đã được đặc cách vào đội bóng nhi đồng của tỉnh sớm hơn 1 năm. Mình thường phải học lớp 4 hoặc lớp 5 thì mới đủ điều kiện để được đăng tuyển. Nhưng khi mình đang lớp 3, có một sự kiện xảy ra đã trở thành bước đệm cực kỳ quan trọng cho một hành trình tuyệt vời mà mình đã có với trái bóng sau này. Mình không nhớ rõ tình huống này lắm, chỉ được nghe kể lại từ chính người thầy dạy bóng đá đầu tiên cho mình trong một lần thầy được phóng viên phỏng vấn. Thầy nói là trong một trận đấu của thầy với bố, bóng có bay về hướng của mình đang ngồi xem và rơi xuống rãnh nước. Nếu như bình thường, đứa trẻ khác sẽ nhặt lên và ném trả lại cho người lớn, còn mình đã đặt bóng xuống đất và chuyền bóng lại cho thầy bằng lòng trong chân phải. Là một người dạy bóng đá cơ bản nhiều năm, nên thầy đã nhìn ra tố chất của mình chỉ sau một động tác duy nhất đó. Sau đấy thì thầy đã nói chuyện với bố để xem là mình đã có sẵn sàng tham gia vào đội bóng nhi đồng của tỉnh không. Khi đó mình mới học lớp 3 nên mình là trường hợp đặc cách hiếm hoi ở thời điểm đó. Và mình đã trúng tuyển ngay sau đợt tuyển sinh của tỉnh. Năm 8 tuổi, mình đã được tham gia các giải đấu nhi đồng toàn quốc cùng các anh lớn. Và trong 3 năm liên tiếp, mình cùng đội bóng nhi đồng tỉnh Tuyên Quang giành được 1 huy chương bạc và 2 huy chương đồng. Đó thật sự là những thành tích đáng tự hào cho một đội bóng đến từ tỉnh thành không được quá chú trọng đầu tư cho thể thao. Và cứ như vậy, bóng đá gần như là tất cả đối với mình. Ngoài bóng đá với các bạn thì chương trình TV yêu thích nhất cũng là bóng đá. Trò chơi điện tử yêu thích nhất cũng là bóng đá. Do đó mình cũng không mấy mặn mà với việc học mà chỉ chờ đến giờ được ra sân để tung hoành, để thỏa mãn sở thích và được bộc lộ những phẩm chất tốt nhất của mình. Vì mọi thứ cứ diễn ra như được sắp đặt nên mình thấy thực ra chính bóng đá đã tự tìm đến mình. Khi còn nhỏ cho đến trước lúc được đôn lên đội 1 Hoàng Anh Gia Lai để thi đấu chuyên nghiệp, mình gần như không bao giờ cảm thấy khó khăn gì trong việc tập luyện và chơi bóng cả. Ngay cả việc được tuyển chọn vào lứa 1 của học viện, mình cũng gần như không cần phải cố gắng hay nỗ lực bằng mọi giá. Vì với mình khi đã chơi bóng thì dù là thi thố hay đá vui với bạn bè, mình cũng đều tận hưởng mà không có bất kỳ sự tính toán nào. Giá mà mình còn giữ được sự trong sáng đó đến bây giờ thì tốt biết mấy. Về việc mình đã được tuyển chọn vào học viện như thế nào thì mình sẽ kể chi tiết hơn ở tập sau. Thật ra thì lúc đó ngoài bóng đá ra, mình cũng chưa biết bản thân muốn làm gì hay trở thành ai sau này. Cũng có thể là do mình còn quá nhỏ, chưa tới lúc phải nghĩ nhiều đến tương lai. Tuy nhiên thì mình cảm thấy vô cùng may mắn vì bóng đá đã lựa chọn mình. Vì nếu không thì cũng không chắc là mình sẽ được làm một công việc mà bản thân mình thực sự đam mê. Lớn lên thì mình gặp nhiều người, trong đó có chính những người bạn thân của mình nói là họ không biết đam mê của họ là gì. Đi làm cũng chỉ để kiếm tiền trang trải cuộc sống qua ngày. Có những người có công việc tốt, lương cao nhưng vẫn không cảm thấy hạnh phúc với cuộc sống. Tất nhiên họ cũng có những sở thích riêng, nhưng họ chưa bao giờ thử phát triển những sở thích đó vì sợ rủi ro. Nghe xong mình càng thấy may mắn hơn biết bao người. Mình tự nhủ rằng nhờ may mắn mà mình được như thế. Vậy nếu con cái mình sau này không được may mắn như vậy thì sao? Liệu có cách nào để giúp các con mình tìm ra được đam mê của mình hay không? Mình chỉ có thể nghĩ ra là phải cho các con trải nghiệm càng nhiều càng tốt. Sau đó lắng nghe và quan sát xem con có những năng khiếu hay điểm mạnh gì.
từ đó định hướng cho con đi theo đúng với đam mê và khả năng của mình. Như vậy thì sau này con sẽ không phải loay hoay tìm đường, bởi vì nếu phải như thế sẽ mất thời gian. Lứa 1 của Học viện Hoàng Anh Gia Lai cũng không phải ngoại lệ, chỉ có khoảng một nửa trên tổng số 18 cầu thủ may mắn hơn vẫn đang có thể kiếm tiền từ chuyên môn bóng đá. Nửa còn lại đã phải rẽ sang các hướng rất khác, đa phần là đi làm các công việc không đòi hỏi bằng cấp đại học, vì lúc đó tụi mình gần như dồn toàn tâm trí cho bóng đá. Lúc quyết định dừng bóng đá thì việc học đối với các bạn đó cũng đã lỡ dở, và việc có được tấm bằng tốt nghiệp cấp 3 đã là một kỳ tích. Do đó thì quyết định cho con theo nghiệp này phải là những bậc phụ huynh thực sự có đam mê, có can đảm và thực sự bản lĩnh. Nói đến đây thì có lẽ cũng sẽ có nhiều người cho rằng con đường đến với bóng đá và trở thành cầu thủ chuyên nghiệp của mình khá là bằng phẳng, vì không phải ai thay đổi đam mê cũng sẽ gặt hái được thành quả. Thật ra thì con đường bóng đá của mình chỉ bằng phẳng trước khi chính thức lên đội 1. Các chấn thương liên tiếp xảy ra sau đó khiến mình gần như không có một mùa giải nào là được lành lặn hoàn toàn. Nhưng cũng không biết sao giờ, vì mình vốn được sinh ra với cơ địa không đủ tốt cho một cầu thủ bóng đá. Các thầy có lý do khi luôn nói mình là một cầu thủ thư sinh từ thời tiểu học. Mặc dù vậy, bản thân mình vẫn cảm thấy mình gặp nhiều may mắn hơn rất nhiều cầu thủ khác. Mình biết có nhiều người cũng đam mê và luôn cố gắng theo đuổi đến cùng, nhưng mà thành công vẫn chưa đến với họ. Tuy nhiên theo mình thì định nghĩa về thành công và sự kỳ vọng của mỗi người là khác nhau. Giả sử có những cầu thủ đối với họ, việc được ký hợp đồng với một câu lạc bộ V-League nào đó đã là một sự thành công. Nhưng có những người lại đặt kỳ vọng vào chức vô địch V-League hoặc được đá chính ở đội tuyển quốc gia thì mới coi đó là một thành quả. Nên mình nghĩ chúng ta nên đặt sự kỳ vọng phù hợp với khả năng của chính bản thân mình. Như vậy thì nó sẽ không bị quá sức, và khi vượt qua được một cột mốc vừa sức, chúng ta sẽ có thêm động lực và sự tự tin cho những chướng ngại vật tiếp theo. Có một phương pháp để biết là mình đang đi đúng hướng hay không cho những ai đã luôn cố gắng rất nhiều mà thành công vẫn chưa tới. Mình muốn nói về Ikigai. Cho những ai chưa biết thì Ikigai là một khái niệm của người Nhật nói về mục đích sống và sự nghiệp lý tưởng của bản thân. Thì việc phân tích ngành nghề mình đang theo đuổi theo 4 yếu tố sau đây sẽ giúp chúng ta có được cái nhìn tổng quan hơn về công việc của mình. Thứ nhất, đó là mình có thích công việc này không? Mình có làm giỏi công việc này không? Công việc này có mang lại thu nhập tốt cho mình không? Và cuối cùng là công việc này có đem lại giá trị cho xã hội không? Nếu muốn mọi người có thể tìm hiểu thêm về sơ đồ này, chỉ cần gõ Ikigai là Google sẽ cho ra rất nhiều kết quả. Dựa vào sơ đồ này thì mình hy vọng là mọi người sẽ tìm ra được câu trả lời cho chính bản thân mình. Ngẫm lại chặng đường của nồi áo số của bản thân thì mình luôn thầm biết ơn gia đình đã chọn cho mình một môi trường rất tốt để vừa phát triển chuyên môn bóng đá và học được rất nhiều kỹ năng sống từ các thầy, các cô và từ chính những người đồng đội. Mặc dù mình là người đưa ra quyết định cuối cùng cho việc ở lại học viện hay không, nhưng nếu không có sự dẫn dắt của bố thì có lẽ cơ hội này đã không bao giờ đến với mình. Dù mình là người luôn độc lập trong cuộc sống khi đã trưởng thành, đặc biệt là sau 18 tuổi. Nhưng khi còn nhỏ thì mình tin rằng định hướng của người lớn là không thể thiếu. Suy cho cùng thì bóng đá đối với mình là một cái duyên. Có những thứ mình có muốn đạt được dù nỗ lực đến mấy cũng không xảy ra. Còn có những thứ chỉ cần mình thực hiện nó với sự tập trung cao độ và đam mê vốn có thì thành quả đến lại thật bất ngờ. Như trong cuốn sách Nhà giả kim của Paulo Coelho có một đoạn khá hay như này: nói với trái tim mình rằng nỗi sợ đau đớn còn tồi tệ hơn chính đau đớn, và rằng không trái tim nào phải khổ ải tìm kiếm những giấc mơ, vì mỗi một giây tìm kiếm là cuộc gặp gỡ Thượng Đế cùng sự vĩnh cửu. Đoạn này có thể tạm hiểu là để theo đuổi đam mê, bạn có thể sẽ phải bước vào một lãnh địa xa lạ, có thể sẽ cảm thấy sợ hãi, nhưng cuối cùng thì mọi thử thách, mọi hiểm nguy đều sẽ đem lại những giá trị riêng của nó. Những trải nghiệm bạn có được sẽ làm cho giấc mơ đó trở nên đáng theo đuổi, và dù đi đến bước đường nào, bạn cũng đã cố gắng để cuộc đời này không có gì phải hối tiếc. Mình tin là ai cũng có ít nhất một khả năng đặc biệt và những điểm mạnh của riêng mình. Trên hành trình của sự trưởng thành sẽ có những dấu hiệu dẫn dắt bạn đến với kho báu của riêng bạn. Việc của chúng ta là
nhận ra những dấu hiệu đó và đưa ra những lựa chọn đúng đắn. Với cá nhân mình thì mình gần như không đưa ra quyết định nào cho việc rời xa gia đình để vào Gia Lai từ nhỏ. Và mãi đến sau này mình mới nhận ra chính việc không đưa ra sự lựa chọn nào cũng là một lựa chọn để trôi theo dòng chảy đó. Chúc cho tất cả các bạn đang đứng trước những ngã rẽ của sự nghiệp sẽ tìm được cho mình một con đường đến với kho báu riêng của mình. Còn bây giờ thì mình xin được kết thúc tập podcast ngày hôm nay ở đây. Nếu thấy hay và bổ ích, mọi người có thể like, share video này để nhiều người biết đến kênh hơn. Và đừng quên subscribe và bật thông báo để đón xem những tập tiếp theo của mình. Cuối cùng, mình xin cảm ơn mọi người đã dành thời gian lắng nghe những câu chuyện của mình. Xin chào và hẹn gặp lại vào tối thứ Tư hàng tuần.